Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Dung và hôm nay Dung sẽ chia sẻ đến cho các bạn cách làm bánh mì lá dứa với nhân kem dừa rất là thơm và ngon. Nè, nếu thích thì mời tất cả các bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Ở đây Dung có là 375 bột mì số 13, 1/4 muỗng cà phê muối, 70g đường. Sau đó Dung sẽ quậy đều. Và bên này Dung có là 100ml sữa tươi không đường và 100ml whipping cream hay còn gọi là kem béo đã được làm ấm trong lò vi sóng khoảng 40 giây. Và Dung sẽ cho vào đây là 5g men nở instant. Và đây là một cái trứng thì Dung sẽ đánh tan. Và sau đó Dung sẽ cho gần hết vào, Dung chừa lại khoảng 1 muỗng cà phê để xíu nữa khi mình nướng bánh thì mình trét trên bề mặt đó. Và bây giờ mình sẽ cho tất cả các hỗn hợp này vào cái âu bột và mình sẽ trộn đều. Và cuối cùng để làm cho cái hương vị lá dứa, hôm nay Dung sẽ xài cái này gọi là pandan extract, và Dung sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê. Nếu như mà bạn nào có lá dứa tươi thì xay chung với sữa nha. Và Dung sẽ trộn sơ trước khi mà Dung đem đi đánh bột. Dung sẽ bỏ cái link ở dưới nếu như bạn nào cần mua cái chai này ha. Và Dung sẽ bắt đầu máy đánh bột ở tốc độ thấp nhất cho khoảng 30 giây. Sau đó mình sẽ tăng tốc lên tốc độ số 4 và mình sẽ đánh cho tới khi mà bột nó hòa quyện vào nhau và không dính thành tô thì mình sẽ dừng lại và cho vào đây là 70g bơ không muối ở nhiệt độ phòng, nhớ là nhiệt độ phòng nha. Sau đó mình sẽ tiếp tục đánh cho tới khi bơ và bột nó hòa quyện vào nhau, và mình sẽ đánh cho tới khi mà bột nó được kéo màng được. Nó mất khoảng từ 15 cho tới 18 phút cho cái máy của Dung. Và bây giờ Dung sẽ kiểm tra cái độ kéo màng của nó nha. Đó, như vậy là được rồi. Bây giờ mình sẽ lấy bột ra và nhớ là xịt sơ ở dưới thành tô một ít dầu thì bột nó sẽ không dính. Và mình sẽ túm bột lại vo tròn và mình sẽ cho bột vào và mình sẽ đậy lại và để cho bột nghỉ cho tới khi bột nở gấp đôi. Thường thì nó mất khoảng 1 tiếng đồng hồ cho tới 1 tiếng rưỡi tùy theo nơi bạn ở ha. Và bây giờ bột sau khi nở xong mình sẽ lấy ra và nhồi sơ cho nó vỡ bọt khí. Và bây giờ Dung sẽ chia ra làm thành 10 phần bằng nhau. Mình có thể chia bằng cân hoặc ước lượng. Sau khi chia xong thì mình sẽ ve bột lại và mình sẽ vo tròn giống như thế này. Mình sẽ nhồi sơ túm bột lại và ve tròn ha. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi hết. Sau đó mình sẽ đậy lại và để cho bột nghỉ thêm 15 phút nữa trước khi mà mình cán và tạo hình bánh. Và bây giờ bột sau khi đã nghỉ xong, mình sẽ cán bột mỏng ra. Mình nhớ là cán ở phần dưới nó mỏng hơn so với cái phần đầu và có cái chiều ngang ở phần dưới khoảng là từ 4 cho tới 5 inch. Nhớ là mỏng thì khi mình gấp lại thì nó sẽ không có bị bung ra. Sau đó mình sẽ dùng tay và mình sẽ cuốn lại giống như thế này, giống như là mình làm bánh mì đó. Và mình nhớ là siêu chặt cái khúc cuối để cho nó khỏi bị bung ra nha. Đó, như vậy đó. Bây giờ Dung sẽ làm thêm một cái nữa nha. Đơn giản phải không ạ? Và sau khi làm xong, bên này Dung có một cái khay lớn và Dung sẽ lót giấy nén trước khi mà Dung xếp bột vào. Và nhớ là xếp nó cách xa ra nha. Tại vì khi mà mình ủ đợt 2 và mình nướng thì nó sẽ nở bự ra và nó dễ bị dính lắm. Và bây giờ Dung sẽ đậy lại và Dung sẽ để cho bột nghỉ thêm 45 phút nữa trước khi mà mình đem đi nướng bánh. Và trong lúc mà bột nghỉ thì bây giờ Dung có thể chuẩn bị phần kem. Hôm nay Dung xài cái gọi là topping cream. Cái topping cream này là nó không có phải là whipping cream, nó không có dairy nên nó để ở ngoài không sợ bị chảy. Và thường thì Dung mua ở trong
chợ Smart and Final nếu như bạn nào ở bên Mỹ. Và Dung sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê vani, và cái bột dừa thì Dung sẽ xài cái bột này 2 muỗng canh. Và bây giờ Dung sẽ bắt đầu đánh kem. Dung sẽ đánh máy ở tốc độ thấp, sau đó sẽ tăng dần lên và đánh cho tới khi mà nó gần đông lại thì Dung sẽ cho bột dừa vào, và Dung sẽ tiếp tục đánh cho tới khi mà nó được là cái chóp đứng. Cái đặc biệt của kem này là để ở ngoài không hề bị chảy nha. Còn cái whipping cream thì mình phải giữ lạnh, nếu không để mà nó ấy thì nó để ở ngoài nó dễ bị chảy lắm. Nên Dung khuyến khích là mọi người xài cái topping cream này. Và sau khi xong thì mình sẽ để qua một bên và mình sẽ đợi cho tới khi mà bánh sẵn sàng thì mình sẽ bơm kem vào. Bánh của mình sau khi ủ xong, bây giờ thì mình có thể bắt đầu bật lò để làm nóng 350 độ F hoặc 170 độ C. Và bên này cái trứng mà mình chừa lại lúc nãy, Dung sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh sữa tươi nữa và quậy đều. Sau đó Dung sẽ trét trên bề mặt của bánh giống như thế này trước khi mình đem đi nướng ha. Và Dung sẽ nướng bánh ở 350 độ F hoặc 170 độ C trong vòng 18 cho tới 20 phút tùy theo lò của mình nha. Và sau khi nướng xong, bên này Dung có là 1 muỗng canh bơ đã được làm tan chảy và một ít bột dừa khô. Sau khi nướng xong, trong lúc bánh còn nóng thì mình sẽ trét cái bơ đã được làm tan chảy này ra. Và sau đó Dung sẽ rải cái bột dừa ở lên trên cho nó được, tại vì cái bơ nó còn ấm đó, nó nóng đó, thì mình ẩn xuống cho cái bột dừa nó dính vào nhau trước khi mà mình để cho bánh nguội và cắt bánh và bơm kem vào. Và mình sẽ đợi cho tới bánh khi nguội hoàn toàn mới cho kem vào nha, không thôi kem nó sẽ bị chảy đó. Và bây giờ cái kem thì Dung sẽ xài cái đuôi này và bỏ vào cái túi bắt kem. Cái đuôi gì cũng được, nhớ cái đuôi lớn một xíu thì nó dễ bắt kem hơn. Và mình sẽ cho hết kem vào túi bắt kem. Và bây giờ Dung sẽ dùng kéo và cắt ở phần giữa giống như thế này. Mình không cắt đứt hoàn toàn nha, chỉ cắt để mình mở ra được để mình cho kem vào đó. Đó, như vậy đó. Và bây giờ Dung sẽ bơm kem vào. Mình làm kiểu gì cũng được, con sò, con ốc, tùy theo ha. Đó, bây giờ Dung sẽ làm một cái nữa nha. Cái này muốn nhiều kem hơn thì có thể chạy một đường ở dưới, và sau đó thêm một lớp kem ở trên nữa. Đó, và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi xong. Và đây là bánh của mình sau khi đã bơm kem xong, nhìn có hấp dẫn không nào? Bánh này rất là ngon, thơm và mềm, tại vì mình làm với whipping cream đó, nên mình để mấy ngày, bánh vẫn có độ ẩm rất là cao, nên nó vẫn rất là còn mềm. Và bây giờ mình sẽ dọn ra và mình sẽ thử thôi. Bánh rất là thơm mùi lá dứa, bánh mì mềm dai với nhân, kem dừa rất là béo luôn. Đó, ngon không? Chúc mọi người thành công với công thức này của mình, và đừng quên là like, share và subscribe cho channel. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye!